Xin chào tất cả các bạn và chào mừng các bạn đã quay trở lại với video tiếp theo của Đại. Và trong video ngày hôm nay sẽ có sự hiện diện của một chú đại bàng con. Bạn đấy tên là Lê Đăng Khôi. Đấy. Và tên ở nhà của bạn đấy là Lê Cục Bột. Đấy. Và mình thường gọi là Lê Bột Cục. Bột ơi, nhìn này. Và Bột này, cháu Bột xin chào tất cả các cô bác anh chị và các bạn. Bột ơi, Bột, nhìn mày quay này. Và trong cái khoảng thời gian mà chờ đợi mọi người đi tắm để chuẩn bị ăn cơm thì hai bác cháu vào phòng sách để ngồi đọc sách. Bột ơi, Bột. Và thực sự là bạn ấy rất là cứng cáp. Bột, bạn ấy mới có hơn 3 hay 4 tháng tuổi thôi nhưng mà rất là cứng cáp. Bột. Và rất là thông minh luôn, trán rất cao. Đấy. Và mình nhận ra một điều trong cuộc sống, đó chính là điều quan trọng nhất, đó chính là gia đình các bạn ạ. Mọi công việc hoặc mọi cố gắng chúng ta trong cuộc sống cuối cùng đều cần phải hướng về gia đình, thì khi đó đều phải hướng tới những gia đình, thì khi đó chúng ta mới bởi vì gia đình nó là cái nơi để chúng ta cảm thấy thoải mái sau mỗi giờ làm, và nơi đó cũng là cho chúng ta những cái hạnh phúc viên mãn. Thế bạn Bột. Bột ơi. Và bạn đấy có một món ăn, đó là món mút tay. Bạn Bột rất hay mút tay luôn. Bột mút tay đi. Bột mời các bạn món mút tay đi. Rồi, và xin chào và hẹn gặp lại. Hai bác cháu xin chào và hẹn gặp lại các cô bác anh chị và các bạn trong những video tiếp theo. Này, xin chào. Bột đấy.